chê tôi nghèo thì vẫn chạy quay, làm vất vả bao năm mà không thấy đổi thay. Xin lỗi em anh nhà nghèo, quay của anh tuy là bèo, nhưng nếu chê anh nghèo thì không ai yêu em nhiều và say sưa cho bằng anh. Anh luôn yêu em thật lòng, anh yêu em thủy chung, bao hương hoa tình yêu thắm nồng. Không tiền đam mê xin cất giữ. Hẹn một ngày quay lại khi thành công. Đời phong ba lắm bụi trần, hoa kiếp mây ngần, phương xa đến nơi là nhà. Anh tối ngày chỉ biết xe cộ, ngoài cái đó ra anh biết làm cái gì không? Bản thân anh còn lo không xong thì lấy gì để lo lắng cho em hả? Đừng có buồn, đàn ông mình mà không có gì buồn hết. Cái gì thiếu thì mình học, hiểu không? Cái gì mình thấy mình ngu hơn người ta thì mình phải học cho đỡ ngu lại. Cái dấu mới là cái ngu, mình học cái khôn người ta để mình bớt ngu, hiểu chưa? Người ta thành công là mình phải nhìn chỗ thành công để mình phấn đấu, chứ không phải mình nhìn chỗ thành công là mình ghen tị. Một ngày đó mình phải bước lên xe hơi năm sau mình ăn, chứ không phải là một ngày đó mình vô toilet mình ngồi mình khóc, nghe chưa? Gì ba nói.